trái nấm tiếp rồi này. Đấy, đây là do là nấm cuống nhá, này, đen thui cuống thấy không các chị thấy không? Đó, chưa bán được mà rụng dần dần hết rồi. Cây này là 1, 2 với bên nhánh bên này nữa là mất mấy trái bị nấm như này rồi. Lấy gõ là cái bộ bột rồi này. Đấy, mà hôm nay hở tiếp rồi, trái này chín tiếp rồi này. Cái này bứt về lại bán hàng chín này. Cái bên kia thì có cái cuống hơi đen đen chỉ đó, nó táp đen chỉ này. Ít bữa nữa là bắt đầu là cái chỗ đó là nó sẽ nhảy nước ra. Chào tất cả các bạn chị quay lại với Nắng Dân Tây Nguyên TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì các bạn chị cũng đã biết tình hình vừa rồi thì em cũng đã dẫn thương lái vào và tiếp tục thương lái thứ 6 cũng đã thử cơm test cơm nhưng mà cơm chưa lên vàng nên là họ vẫn lại tiếp tục không cắt được nữa. Và bây giờ thì lại tiếp tục chờ đợi và cũng đang đi tìm mối để nó vô họ cắt đấy các bạn chị. Nhưng mà vườn của mình thì ít quá nên là cũng tìm người cắt cũng khó. Tại vì số người ta đi mua số lượng nhiều thì lại người ta không cắt, mà số lượng ít thì hiện tại bây giờ người ta cũng đang tìm những cái vườn đẹp người ta mua trước. Những vườn ít quy mô ít và những vườn xấu thì lại người ta nói chung là người ta chưa mua đến mua luôn các chị. Còn nếu mà có giả sử có đến mua nó thì cái giá ép cũng hơi thấp. Còn cái sầu riêng của phía vườn trên của ông già của em đây thì cũng đã chốt được rồi chị. Nói chung là chốt cả vườn luôn, tính trái và áng là bán chốt luôn, gọi là giao cho người mua là tự quản lý luôn các chị. Nói chung họ đã đến xem cây đếm trái và họ cũng đã chốt giá rồi. Nói chung vườn trên này thì nói chung tạm thời đã ổn và đã bán được rồi. Thì tiền cọc tiền đồ họ cũng đã đặt cọc và cũng đã làm xong thủ tục rồi. Bây chỉ còn chờ già nữa. Bên vườn trên này vẫn chưa lên cơm nhé các chị, cũng đang còn trắng nhé. Thì già xong thì họ sẽ cắt. Đấy, trong vườn thì cây phía trên của ông nhà đây thì cây này là đẹp nhất này. Trái cũng tương đối, không to không phì mà như mấy cây phía trên kia. Và hiện tượng nấm rồi bây giờ thì nó cũng đỡ rồi, nó giảm. Và vườn giới của em đây thì bây giờ lại hiện tượng từ hôm cách đây 2 ngày thì thương lái vô thì kiểm tra thì cũng chưa bắt đầu bị nấm cuống mấy. Nhưng mà sau 2 ngày này thì cũng một ngày mất, như ngày hôm qua là mất 4 trái mà chị, 4 trái bị nấm cuống và cũng đang ra bán. Thì ngoài kia người ta mua nấm cuống có được 15.000 một ký à. Đấy, ngày hôm qua được 4 trái được có 120.000. Các bạn chị thấy không, bán từ cái sầu riêng đang đẹp mà chuyển sang sầu riêng nấm, sầu riêng chín bán cực kỳ rẻ. Và hôm nay thì thấy phát hiện ra cũng những số trái như trái này đi trước này, những trái đi trước này chuyển màu và bây giờ các anh chị nhìn này, đó đã hở cuống ra thấy chưa? Đây, đấy, hở nứt cuống này các anh chị này, là bắt đầu chín tiếp rồi này. Như cây này là chín một trái rồi này. Và hiện tượng nấm cuống thì cây này chưa có, nhưng mà đã chín một trái to này rồi. Đó, hiện tại như trái to này bây giờ bèo nhất thì cái giá bình quân thì tầm 60.000 một ký đi. 6 đến 6 có vườn thì vườn ngày hôm nay có một số vườn nhiều thì người ta đến cắt là người ta cân xô là 62.000 đến 63.000 một ký. Thì cái trái này cái bình quân thì mình cứ cho là 60.000 đi. Nhưng trái này phải trên 3 kg, 63 18. Nhưng mà bây giờ nếu mà mang ra bán hàng chín nhá, hàng chín thì mới được 35.000 một ký thôi. Còn nếu mà hàng nấm đó thì có 15.000 một ký. Đấy, như cây này hôm qua là rụng mất mấy trái nấm đúng không chị? Nó bị đen ngay chỗ cái phần cuống này, xong bắt đầu là nó tự động nó thúi luôn, nó rạ ra. Đây lại tiếp tục trái đây nó có chị thấy không? Đấy, bây giờ lại tiếp tục trái đây nữa rồi. Đây, một trái nấm tiếp rồi này. Đấy, đây là do là nấm cuống nhá, này, đen thui cuống thấy không chị thấy không? Đó, chưa bán được mà rụng dần hết rồi. Cây này là 1, 2 với bên nhánh bên này nữa là mất mấy trái bị nấm như này rồi. Đấy, được chưa? Chưa bán được là bị nấm dần nấm hết rồi các chị. Cứ bữa vài trái rồi có mấy trái thương lái vô họ lại kiểm tra cơm nữa rồi là họ lại gõ khui ra thử. Đây, cây này lại bị tiếp một cái này nữa này. Thấy chưa? Các chị thấy không? Nó hở như này, xong bắt đầu là sau hân thúi tự động nó rụng luôn. Là cây này là tiếp tục một trái nữa rồi, là thành 2 trái này, còn được mấy trái to phía trên nữa. Đấy, là trong một trái chín 2 trái nấm rồi. 2 trái nấm thôi, trái đó thì cũng bị tí là mình bẻ về mình bán nấm thôi các chị, mình chấp nhận thôi. Để kiếm được thêm đồng nào tiền thuốc tiền đồ thì kiếm thôi, chứ còn bây giờ cũng không thể đòi hỏi hơn được nữa.
Đấy, dần dần là ngút dần rồi, những trái to là bị, những trái nhỏ dần dần là eo thì lại nằm lại đó. Là cây này hai tiếp tục, ngày hôm qua là 4 trái, ngày hôm nay 2 trái nữa rồi, một trái chín thành 3 rồi đó. Còn ra mấy cây ngoài này có xem tình hình như nào. Cây này thì bị một trái sóc ăn này, nên là vẫn đang để lại đó cho sóc nó ăn, nó khỏi ăn sang trái khác. Nhưng mà không biết là nó ăn xong trái đó rồi nó có chuyển sang trái khác hay không thì chưa rõ. Nhưng mà lúc mình ở ngoài này mình rình nó thì chẳng thấy. Nhưng mà lúc mình về thì lại tiếp tục nó moi nhá. Nó moi sâu hơn tí nữa. Trái nó bị nó rõ đen thui xuống cái trái dưới luôn. Tại vì có một số trái là nó ra trước cây gai đầu các chị, thì nó đã già rồi. Và thương lái trước đã gõ thì cũng đã chín rồi, nhưng bây giờ chín ít quá nên là đó, hôm nay nó moi thêm này. Cái chỗ này hôm trước là một cái lỗ đen đen ở ấy, mà hôm nay nó moi thêm một lỗ nữa, có thể thấy không? Đó, nó moi thêm, nó ăn hết mấy cái hộc rồi, xong là nó sẽ chuyển sang trái khác. Những trái nào thơm thơm nó bắt đầu chuyển, những trái to to mà nó khui ra phát là coi như xong luôn. Đó. Trước giờ thương lái vô là khui mấy trái rồi nấm rụng cũng một mớ rồi, trái nhỏ nhỏ rồi. Và bây giờ đến trái chín to chín, mệt quá anh chị. 2 trái nấm rồi đó. Cây này hôm trước cũng bị nấm này, nhưng hiện tại bây giờ thì không biết có trái nào không, nhưng mà có thể bứt luôn đi bán luôn. Chờ thương lái miết, mà cơm thì không chịu lên. Đấy, cái kia cũng có một trái hiện tượng là bị hở cuống nữa, chị thấy không? Đây. Đó, trái đó cũng có hiện tượng màu đen đen mà hở cuống đó. Đây là thêm một trái đó nữa thôi. Nhỏ nhỏ thì bứt đi cho nó đỡ tiếc, to quá tiếc. Rồi tình hình xưởng cơm xưởng nước cũng diễn ra cũng rất nghiêm trọng luôn. Có nhiều vườn là lấy tiền cọc xong rồi cầm tiền cọc rồi, nhưng mà rốt cuộc là bị nấm xưởng, cái là lại phải trả tiền lại, nên cũng mệt thế các anh chị. Đây này, cây này cũng bị rồi này. Cây này có anh chị này. Đây. Đây cái hiện tượng này, đứng bên này chắc nhìn thấy được. Cái trái này cũng có vấn đề rồi này. Đấy này, đây thấy chưa, cũng bị hở cuống ra rồi, cũng có vấn đề rồi. Cái trong cái khu vườn ngoài này nó bị hiện tượng cái cái nấm cuống rất nhiều nha các chị. Giống như 3 cây ở nhà đó, thì có một cây sau đít vườn là nó bị 16 trái, còn có 11 trái đó là cũng bị nấm cuống luôn, nấm thúi luôn nhá. Đây trái này là trái đầy chín nữa này. Trái này hôm trước là thương lái gõ là cái bột rồi này. Đấy, mà hôm nay hở tiếp rồi, trái này chín tiếp rồi này. Trái này bứt về lại bán hàng chín này. Bán hàng chín thì đang có khả năng kém được 35.000 một ký. Nếu mà cái chín cuống để cái cuống nhá. Nếu mà các bạn chỉ mà chín cuống xong cái cuống này mình thấy chỗ này nấm nên mình cắt đi cái là đưa ra là họ bảo cái này không phải chín là họ mua có 15.000 một ký thôi. Mà 15.000 một ký bây giờ là đang còn đỡ nhá. Hồi trước khi nấm không thèm mua nữa kìa. Và sau này họ mua lại là nấm có 5.000 một ký thôi. Mà bây giờ thì họ tăng lên được cái 15.000 một ký là đang đỡ lắm rồi đó. Vì không mua thì cũng vất, nhiều khi cũng vất các bạn chị. Đấy, tiếp tục kiểm tra cây này thì cũng có một trái ở đây rồi, lại tiếp tục 2 trái này ra trước này. Trái này biết nó hở cuống tiếp rồi này, không biết là phải chín hay là nấm. Còn cái trái bên kia thì có cái cuống hay đen đen chỉ đó, nó táp đen chỉ này. Ít bữa nữa là bắt đầu là cái chỗ đó là nó sẽ nhầy nước ra nữa này, cũng nên này. Nó còn trái bên này cũng thế này, chưa, đã hở cuống tiếp rồi này. Lại tiếp tục là như trái này là chắc khả năng là chín này, tại vì cái trái này ra trước. Lại thêm 2 trái ngoài này nữa rồi, thêm một trái chín trong kia. Trái bên này nữa là thành 4 trái chín. Còn hai trái nấm ở bên trong với một trái nấm ở ngoài này hở đen đen nữa, thành 3 trái nấm cuống tiếp nữa rồi. Bây giờ được những trái như này là tầm 2 kg mấy này, 2 kg mấy là có hàng cũng tương đối ổn rồi nhá chị. Không biết là đến lúc bán là thì còn được trái nào để bán đấy không, hay là dùng dần để mang đi bán nấm rồi chín ấy hết. Mệt quá. Số lượng sầu riêng trong vườn có được
hơn chục cây lớn bắt đầu là có thu thì lại làm nấm, rồi sâu bệnh tấn công, rồi nguyên nhân xịt thuốc lên gai bám, rồi bị giống như người ta tưởng là bị mango jet bám là cung chê, rồi trái thì chín. Đấy, bán giá trị thấp, đọt thì đi. Đấy, đọt này vừa rồi chặn nó đứng lại, bây giờ nó lại phóng ra tiếp rồi, nó phóng lên rồi, thôi kệ nó đi. Bây giờ có chê hay cái gì nữa thôi cũng kiếm bộ đọt này để cho cây nó khỏe cái đó rồi tính nhá. Đấy, màu trái thì xuống rồi nhá, màu trái từ màu xanh nó chuyển sang màu vàng này các chị này, đó, màu vàng này nhá, màu vàng này nó già rồi đó nhá, màu vàng hết rồi này, mà không cắt, thời gian không cắt nữa là nó chín hàng loạt nữa là coi như là xong luôn, từ hàng xuất khẩu chuyển sang hàng nội địa. Và nội địa thì với cô anh chị biết rồi, giá cực kỳ rẻ. Bây giờ tất nhiên là có cái người ta bây giờ là có thể có cho xuất khẩu bằng đông lạnh, hàng múi, bốc múi và đông lạnh cả trái này xuất khẩu. Nhưng mà có đông lạnh hay gì đi nữa thì mình bán cái giá là theo cái giá hàng chín, hàng rẻ. Còn người ta về người ta cấp đông xong người ta bán hàng cao, hàng tiền, hàng nhiều tiền thì cái đó là do thương lái và do người ta tích trữ chờ giá rồi người ta xuất khẩu, giá họ nó cao. Còn như mình là làm lao động nông dân thì chỉ có biết bán theo kiểu là chín, sau người ta về người ta bóc, người ta làm gì người ta làm thì cái đó là thuộc về người ta. Còn cái sự thiệt thòi về của nông dân này lúc nào cũng phải chịu thiệt thòi hết, bất kể hàng lên cũng thiệt mà hàng xuống cũng thiệt. Hàng lên thì mình kiếm thêm được đồng, mà thương lái họ kiếm thêm được nhiều đồng thì họ sẽ bắt cái hàng mình nó dễ dàng hơn. Còn mà hàng xuống thì họ càng bắt càng nặng càng kỹ thì mình nông dân mình thì càng phải thiệt thòi nhiều. Đấy, chấp nhận phải bán, không bán thì không được. Đến lúc chín là mà không bán thì nó rụng hết, mà không bán thì để nấm nó tấn công rồi cũng chết sợ. Đấy, cũng đủ kiểu trên đời nhá, không đơn giản mà làm được trái sầu riêng mang về bán được đâu các chị. Nên bây giờ bước vào có ít cây thôi, nhưng mà mình thấy cũng vấn đề mệt mỏi về làm rồi đợi bán rồi chờ trực này, lúc thì vui, lúc thì buồn lẫn lộn nhau. Đấy, lúc khóc lúc cười. Còn bây giờ thì em đã có mặt ở 3 cây sau vườn nhà các anh chị cùng quan sát lại. Ở cây nhà đây thì cái màu da nó xanh, nó chưa có cái hiện tượng là bị bạc gai các anh chị. Đấy, cái tơ này vừa rồi cũng đã đi được thêm một cây đọt, lá nó phủ ra, bây giờ nhìn thời gian nữa cái lá nó sẽ phục hồi lại, nó kín cái tán, nó cành nó cực kỳ đẹp luôn. Đó, những cái chỗ này mình uốn éo của nó bây giờ nó cũng đã phủ được cái tán, nó tương đối tròn rồi. Bên này mạnh hơn xí thì sau mình có thể là chặn đọt lại để cho nó lấn sang bên này. Vừa rồi nó bị một đợt vàng lá nên là nó bị ấy, bây giờ nó ra cây đọt này khả năng là nó sẽ tùm luôn các anh chị. Đấy, nhưng trái sầu riêng này thì vẫn đang còn nằm nguyên si 2 cây này, nó chưa, tạm thời là chưa có vấn đề gì xảy ra cả. Trái vẫn đang còn xanh bóng, chưa có hiện tượng bị nấm cuống, chỉ có cây đằng sau kia nó bị thôi các anh chị. Còn cây sóc thì nó vẫn leo lên đây, nhưng mà một phần là nó chưa già, và hai nữa là có cái con mèo ở trong nhà. Mèo nó toàn ra đây nó núp, nó canh, nó đuổi sóc các anh chị. Nó đuổi sóc này, sóc nó sợ, nó ít sang leo lên trên cây này để ăn tấn công cái trái của mình được. Đấy, trái thì cực kỳ màu gai nhím đẹp luôn, nhưng mà số vô duyên bây giờ cũng chưa bán được. Hai nữa thì cái này cũng, nếu họ vô xem thì cũng chưa lên cơm chưa già được. Bỏ kali là 7 ngày rồi các anh chị, nhưng mà vẫn chưa lên cơm được. Nhìn cái màu da nó đang còn chưa chuyển màu, nhưng ngoài kia là số da là nó chuyển sang màu xám rồi, là cái màu da đấy, mà màu bắt đầu chín các anh chị. Còn ở đây nó đang còn màu xanh lắm, màu sáng đấy, màu tươi rói. Những cái điện thoại nó không thể bắt được hết độ nét để mà cô anh chị cùng quan sát được, nhưng mà nó cực kỳ là đang sáng xanh. Đấy, 2 cây này thì mẫu cực kỳ đẹp luôn, trái nào cũng đẹp hết, tương đối nó 4 kg rưỡi đổ lại, không có trái nào phần to phì to. Có một số trái nhỏ như trái tầm này là phải tầm 4 kg rưỡi nữa các chị. Gai cực kỳ đẹp luôn.
Một số cái con chim nó ăn những cái hạt mồng tơi á, nó tím tím này, nó xạ trên này, cái nhìn cái màu gai tưởng là bị nấm bẩn này, xạ đầy trên cái cuống luôn. Đấy, trái trong điện thoại thì nó gom lại nó hơi nhỏ một tí, nhưng ngoài thì nó cực kỳ to luôn, cực kỳ tròn đều. Có một số gai là nở nó phì này, đây này, gai này, gai nu này, gai này nó họ không thích đâu này. Nên là theo như nhiều kinh nghiệm người ta nói thì nhất là những chỗ mà hầu hết các cái quán cà phê, quán nước, quán đồ ăn đồ uống là bây giờ chỗ nào cũng nói về vấn đề sầu riêng hết. Đấy, chủ đề là sầu riêng. Và có một số họ bảo là cái gai mà gai nhím là ít khi bị sần sượng, còn gai mà gai nu gai to là hay bị sần mũi, sần sượng. Không biết có phải không, các bác chỉ có kinh nghiệm về đó thì bình luận giúp nhé, để cho tất cả mọi người cùng tham khảo, để mà biết được cái tình hình là ví dụ cái gai ngoài nó gai nu là nó hay bị sượng, còn gai nhím là không phải, ít khi bị sượng, có phải không này. Những cái chỗ này có chị thấy không, những cái cuống lên này, bắt đầu lên mốc này. Đấy, muốn nấm mốc này là dễ bị nấm. Đấy, đứng từ bên này nhìn sang cái chim nó ỉa, cái nhìn nó mất đi cái thẩm mỹ đẹp của cái trái luôn. Nó nhuộm cái màu anh chị, nhuộm màu nó nhiều khi là cái thương lái họ vô họ nhìn cái màu đó họ không biết là phân chim hay gì ỉa, họ tưởng là bị nấm gì được, cái họ lại ép là sầu riêng bị nấm, nó cái là từ hàng loại 1 chuyển sang hàng loại bét nó xong luôn. Đấy. Đấy. Nên là nhiều các bác anh chị lái buôn thế, đôi lúc mình đi buôn thì tất nhiên mình phải kiếm đồng lời, nhưng mà mình lời trong góc độ nhiều khi bà con nông dân họ đã cực khổ lắm rồi để làm được trái sầu riêng, không đơn giản thế nào. Nên mình mua thì cũng có cái lương tâm một xí, đôi lúc mình mua để có chút lời của mình, mà nhiều mình ham lời quá, cái mình ép của bà con nông dân đi rồi người ta cũng tội. Đấy. Tại vì các bác chị cũng thấy được mấy cây của em đó thì cũng vừa nấm này, vừa chín này, vừa kêu người bán khó cực kỳ luôn, chứ không chẳng đơn giản thế nào bán được cái loại sầu riêng lên để kiếm được đồng tiền vào túi của mình đâu. Khi bảo là nghỉ là làm sầu riêng rồi là thu lợi nhuận cao, nên là bà con là giàu. Tất nhiên giàu với những số vườn lớn, vườn nhiều, người ta có điều kiện đầu tư, người ta chăm sóc bài bản thì họ thu lại kinh tế rất cao. Nhưng còn số bà con nông dân mà làm ít, làm tận dụng trên cái khu vườn tận dụng trồng chen với những cây khác thì số lượng ít, nó không đáng kể, không ăn thua đâu, đang bị bệnh tật dịch đồ nhiều nữa, nên là cũng cực lắm. Đấy, cũng sẵn đấy cũng chia sẻ cho các thương lái, nếu mà có ai xem video này thì mong đồng cảm với tất cả bà con nông dân khi mình đi mua trái sầu riêng thì nên hỗ trợ giá cho bà con một xí, để cho bà con có cái đồng lợi nhuận, cho có sự phấn khởi để động lực mà làm nhé. Cây này của anh chị vừa rồi thì để một cây đọt em cũng đã xịt cho già lá nhân, thì bây giờ lá nó đã mở hết rồi, và hiện tượng lá thì cũng đã có nhìn có vẻ là bắt đầu muốn lùa lùa này các chị này. Đấy, nó bóng bóng lùa lụa này mình để nó khi cắt trái nó phát là ok luôn, giữ được cái cây này bị suy, nên mình giữ được cái cặp lá này nữa thì cây nó sẽ khỏe ra. Đấy, đỡ phải đốt rụng mệt. Bây giờ nó có ra sao nữa, như cây này hôm trước là 16 trái, bây giờ còn có 11 trái này, nhưng mà hiện tại bây giờ chưa gặp vấn đề gì, nhưng mà buồn cái là nó lại rụng lên đùng ra nó cũng không lên nữa. Thôi mà kệ nữa, bây giờ nó có rụng nó thì cũng chấp nhận kiếm bộ lá để làm lại sang năm thôi, còn bây giờ không biết làm sao mà mới được nữa. Còn bộ lá ở nhà đây thì xanh hơn ở ngoài rẫy, trước là nó vàng giống này, nhưng bây giờ nó đã xanh trở lại, nó có sức sống và nó khỏe cây hơn rất nhiều so với mấy cây ngoài kia. Những người kia thì cái bộ lá nó kiểu là nó kém hơn, bây giờ nó muốn suy lá rồi. Em muốn là bán được từng nào sớm thì mình sẽ phục hồi nó lại để cho nó nhanh chóng, để nó năm tới này bắt đầu là nó làm trái. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì các anh chị cũng đã biết, thì gọi 6 thương lái vào rồi nhưng mà cũng chưa bán được. Người thì vô mua không được, người thì vô mua giá thấp, người thì vô thì cơm chưa lên. Đấy, đủ kiểu trên đời hết, nên là cũng cực quá, cũng thấy nạn lắm rồi các anh chị. Ít nhưng mà không thấy nạn lắm rồi.
Thôi cũng chia sẻ tình hình nắm bắt các anh chị cùng biết là cái khu dàn diễn viên điện tử sầu riêng Đông Con đã bán được chưa, và tình thương lái vô như thế nào rồi thì cũng đã chia sẻ các anh chị cùng nắm bắt. Thì sau này nó có những diễn biến gì tiếp theo và có thương lái nào vô thì em tiếp tục sẽ truyền tải cho các anh chị cùng nắm bắt nhé. Mong cô bác anh chị cùng đồng hành, cùng ủng hộ và chia sẻ tương tác. Cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo te na wien TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gin wa vue ve han fuk than kong.